Chào các bạn, bản Mai Ala, một ngôi làng nhỏ ở vùng đồi núi Angola, châu Phi, đã phải đối mặt với tình trạng đói nghèo kéo dài nhiều năm. Người dân nơi đây sống chủ yếu dựa vào nông nghiệp, nhưng điều kiện thời tiết khắc nghiệt và thiếu thốn tài nguyên đã khiến họ gặp nhiều khó khăn trong việc trồng trọt và sản xuất lương thực. Trước tình cảnh này, Công Giáp, một người Việt Nam đầy nhiệt huyết và lòng nhân ái, đã quyết định thực hiện một dự án nông nghiệp nhằm giúp đỡ người dân bản Mai Ala thoát khỏi đói nghèo. Bác chủ đất người Bồ Đào Nha sở hữu một mảnh đất rộng lớn, nằm ở vị trí chiến lược để phát triển nông nghiệp. Công Giáp nhận ra rằng, nếu có thể mua lại mảnh đất này, anh sẽ có nguồn tài nguyên quan trọng để thực hiện dự án của mình. Với mục tiêu này, Công Giáp đã lên kế hoạch thuyết phục bác chủ đất bằng cách trình bày chi tiết về tầm nhìn và kế hoạch của mình. Công Giáp đã tiếp cận bác chủ đất bằng những lời nói chân tình, thể hiện sự tôn trọng và sự gần gũi. Đây là cách tiếp cận đúng đắn để xây dựng lòng tin và mối quan hệ tốt với người chủ đất. Việc giao tiếp chân thành không chỉ giúp Công Giáp tạo thiện cảm, mà còn tạo ra một nền tảng để thuyết phục sau này. Công Giáp dẫn chủ đất và trưởng bản thăm trang trại 4 bản làng. Việc này không chỉ là một cách để minh chứng cụ thể về những lời hứa của Công Giáp, mà còn giúp bác chủ đất và bác trưởng bản thấy rõ ràng hơn về mô hình trang trại mà Công Giáp muốn thực hiện. Thực tế luôn có sức mạnh thuyết phục mạnh mẽ hơn so với lời nói, khi họ có thể trực tiếp nhìn thấy cách thức trồng trọt, quy mô và quy hoạch từng khu vực. Điều này cho thấy sự chuẩn bị kỹ lưỡng và chuyên nghiệp. Nó chứng tỏ rằng, Công Giáp đã có kế hoạch rõ ràng và khả thi, từ đó tăng thêm độ tin cậy và uy tín đối với bác chủ đất người Bồ. Mục tiêu của Công Giáp không chỉ là mua đất, mà còn là giúp đỡ người dân bản Mai Ala thoát đói nghèo. Đây là một mục tiêu cao cả và đáng quý, chắc chắn sẽ nhận được sự ủng hộ từ cộng đồng và những người có lòng nhân ái. Việc nhấn mạnh vào mục tiêu này giúp Công Giáp tạo ra sự đồng cảm, thuyết phục được người chủ đất rằng bán đất để làm trang trại là một việc làm ý nghĩa và có lợi cho cộng đồng người dân bản nghèo. Cách tiếp cận thông minh và nhân đạo của Công Giáp trong việc thuyết phục chủ đất bán lại mảnh đất cho thấy sự chuẩn bị kỹ lưỡng và sự chân thành trong mục tiêu giúp đỡ cộng đồng. Những hành động của Công Giáp không chỉ chứng minh được tính khả thi của dự án, mà còn tạo được lòng tin và sự ủng hộ từ các bên liên quan. Đây chắc chắn là một ví dụ điển hình về cách tiếp cận thông minh và hiệu quả trong việc thuyết phục và thực hiện các dự án có ý nghĩa xã hội. Việc Công Giáp dẫn bác chủ đất đi thăm trang trại và nhắc đến những loại rau Việt Nam như su hào, hành lá, bắp cải, cà chua vân vân, không chỉ là một cách thuyết phục, mà còn là một phương thức quảng bá hình ảnh đẹp của đất nước và con người Việt Nam ra thế giới. Công Giáp không chỉ giới thiệu các loại rau, mà còn mang đến những câu chuyện về nền văn hóa nông nghiệp phong phú của Việt Nam. Việc nhắc đến các loại rau đặc trưng của Việt Nam như su hào, hành lá hay củ đậu, cà rốt không chỉ giới hạn trong phạm vi thực phẩm, mà còn là biểu tượng của sự cần cù, sáng tạo và khả năng thích ứng của người Việt. Hành động của Công Giáp và Sơn Thạch, những con người Việt Nam không quản ngại khó khăn, vượt qua hàng nghìn dặm để giúp đỡ người dân châu Phi thoát nghèo, thể hiện lòng nhân ái và sự cống hiến cao cả. Đây là một việc làm sáng ngời về tinh thần tương thân tương ái của người Việt, góp phần nâng cao vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế. Những loại rau củ quả Việt Nam, khi được trồng trên đất châu Phi, đã góp phần cải thiện cuộc sống của người dân bản địa, không chỉ tạo ra giá trị kinh tế, mà còn mang lại niềm tự hào Việt Nam. Điều này chứng minh rằng, nền nông nghiệp Việt Nam có thể mang lại giải pháp cho các vấn đề toàn cầu, góp phần thúc đẩy sự phát triển bền vững và giảm nghèo đói. Khi Công Giáp giới thiệu các loại rau Việt Nam và mô hình trang trại, anh đang chia sẻ những kinh nghiệm quý báu và mô hình canh tác hiệu quả. Điều này không chỉ thuyết phục bác chủ đất về tính khả thi của dự án, mà còn mở ra cơ hội hợp tác quốc tế, trao đổi kiến thức và công nghệ giữa các nước. Tài ngoại giao xuất sắc của Công Giáp trong việc thuyết phục bác chủ đất người Bồ Đào Nha bán lại mảnh đất để lập trang trại giúp đỡ người dân nghèo ở bản Mai Ala thoát khỏi đói nghèo. Công Giáp đã trình bày một cách rõ ràng và chi tiết cho bác chủ đất người Bồ hiểu về quy mô và kế hoạch lập trang trại, từ các cơ sở hạ tầng như nhà kho, nhà nghỉ cho người quản lý, nhà bếp cho người dân đến làm ăn trưa, và cả các chuồng trại chăn nuôi gà, vịt, ngan. Điều này cho thấy sự chuẩn bị kỹ lưỡng và tầm nhìn chiến lược của Công Giáp, đồng thời tạo ấn tượng mạnh mẽ với bác chủ đất về tính khả thi và tiềm năng của dự án. Công Giáp đã cho bác chủ đất thấy tận mắt những luống rau củ quả xanh tốt và cách thức trồng trọt chuyên nghiệp. Việc này không chỉ là lời nói, mà còn là bằng chứng sống động về sự thành công và hiệu quả của mô hình trang trại. Hành động này đã mở mang tầm mắt cho bác chủ đất và tạo niềm tin vững chắc vào dự án. Bác chủ đất vô cùng ngạc nhiên và thích thú với phong cách làm việc chuyên nghiệp của Công Giáp. Sự chuyên nghiệp không chỉ thể hiện qua quy mô trang trại, mà còn qua cách tổ chức và quản lý các hoạt động nông nghiệp. Điều này giúp tạo dựng hình ảnh tích cực và uy tín của Công Giáp trong mắt bác chủ đất. Một yếu tố quan trọng trong việc thuyết phục bác chủ đất chính là lòng nhân ái và sự tận tâm của Công Giáp.
Việc chia sẻ lợi nhuận đều cho người dân và không vụ lợi cho riêng mình đã cảm động bác chủ đất. Sự chân thành và tấm lòng nhân ái của Công Giáp đã tạo ra một sức mạnh thuyết phục lớn, giúp bác chủ đất cảm thấy an tâm và ủng hộ dự án. Công Giáp cũng biếu bác chủ đất và bác trưởng bản Mai Ala một số nông sản của trang trại như một món quà quê. Hành động này không chỉ thể hiện sự kính trọng mà còn tạo thiện cảm và xây dựng mối quan hệ tốt đẹp. Công Giáp hiểu rằng việc xây dựng mối quan hệ bền chặt và tin tưởng là nền tảng quan trọng để đạt được mục tiêu lâu dài. Tài ngoại giao của Công Giáp trong việc thuyết phục bác chủ đất bán lại mảnh đất thể hiện sự kết hợp hoàn hảo giữa tầm nhìn chiến lược, khả năng trình bày, sự chuyên nghiệp và lòng nhân ái. Những yếu tố này đã giúp Công Giáp không chỉ tạo niềm tin và sự ủng hộ từ bác chủ đất mà còn xây dựng một mô hình phát triển bền vững và có ý nghĩa cho cộng đồng. Đây là một minh chứng rõ ràng về sự thành công của một chiến lược gia giỏi và tận tâm, góp phần nâng cao hình ảnh và uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế. Để giải quyết vấn đề thiếu nước mùa khô hạn, Công Giáp đã thuê máy múc để tạo một hồ nước lớn nhằm tích trữ nước, là một quyết định khôn ngoan. Trong bối cảnh vùng đồi núi không có nguồn nước suối tự nhiên và mùa khô kéo dài, việc có một hồ nước lớn giúp đảm bảo nguồn nước liên tục cho trang trại và cả người dân xung quanh. Điều này không chỉ giúp duy trì hoạt động nông nghiệp mà còn cải thiện chất lượng cuộc sống của cộng đồng. Bằng cách đảm bảo nguồn nước ổn định, Công Giáp đã tạo điều kiện để trồng trọt các loại rau củ quả như hành lá, su hào, bắp cải, cà rốt và cà chua, những loại cây trồng có giá trị cao trong mùa khô. Việc này giúp tăng sản lượng và giá trị kinh tế của trang trại, đồng thời cung cấp thực phẩm đa dạng và dinh dưỡng cho người dân. Công Giáp không chỉ sử dụng nước cho trang trại của mình, mà còn chia sẻ nguồn nước với người dân bản hàng xóm. Hành động này không chỉ thể hiện tinh thần cộng đồng, mà còn tạo dựng lòng tin và sự đoàn kết giữa các hộ dân. Sự chia sẻ này giúp tăng cường mối quan hệ và sự hợp tác, từ đó tạo ra một môi trường sống và làm việc tích cực hơn. Với quy mô trồng trọt số lượng lớn rau củ như thế này, dự kiến vài tháng sau sẽ thu hoạch được vài chục tấn rau củ quả. Công Giáp đã có kế hoạch rõ ràng về việc bán sản phẩm để mua lương thực chia đều cho người dân và đầu tư tiếp tục cho vụ sau. Điều này không chỉ giúp duy trì nguồn thu nhập ổn định, mà còn đảm bảo sự phát triển liên tục và cứu đói hữu hiệu cho người dân bản. Công Giáp ước tính rằng sau 1 năm, mọi thứ sẽ đi vào ổn định và người dân bản sẽ không còn sợ đói nữa. Điều này cho thấy Công Giáp có tầm nhìn đặt mục tiêu dài hạn cho sự phát triển bền vững cho người dân 4 bản làng Caputo, châu Phi. Chiến lược thông minh của Công Giáp trong việc nắm bắt thời cơ để đầu tư trồng trọt số lượng lớn rau củ quả Việt Nam và giống cà chua bản địa vào mùa khô khi nhu cầu cao và nguồn cung khan hiếm, thể hiện nhiều khía cạnh xuất sắc trong quản lý và kinh doanh. Công Giáp đã nhận thấy rõ rằng vào mùa khô, do thiếu nước và thời tiết khắc nghiệt, người dân những nơi khác không thể trồng được những loại rau củ quả như hành lá, su hào, bắp cải và cà chua. Điều này tạo ra một khoảng trống lớn trên thị trường. Việc trồng những loại cây này trong mùa khô giúp Công Giáp nắm bắt được cơ hội kinh doanh, tận dụng lợi thế cạnh tranh và đáp ứng nhu cầu cao của thị trường. Do nguồn cung khan hiếm, giá bán các loại rau củ quả này trong mùa khô thường rất cao. Việc đầu tư vào trồng trọt các loại cây này giúp Công Giáp không chỉ đảm bảo nguồn thu nhập ổn định mà còn tạo ra lợi nhuận cao. Điều này rất quan trọng trong việc duy trì và phát triển hoạt động nông nghiệp bền vững. Thành công của Công Giáp trong việc trồng trọt và bán rau củ quả vào mùa khô không chỉ mang lại lợi ích cho trang trại mà còn thúc đẩy kinh tế địa phương. Việc tạo ra nguồn thu nhập từ nông nghiệp và chia sẻ lợi ích với người dân bản giúp phát triển kinh tế vùng và nâng cao chất lượng cuộc sống của người dân châu Phi, thoát khỏi đói nghèo. Công Giáp cũng giới thiệu cho bác chủ đất biết về mô hình thử nghiệm lúa nước Việt Nam ở vùng đồi núi Angola và chia sẻ thành công của team trong việc trồng lúa không chỉ là một bước tiến quan trọng trong dự án nông nghiệp, mà còn là một bước ngoặt chiến lược trong việc thuyết phục bác chủ đất người Bồ Đào Nha. Việc thử nghiệm trồng lúa nước ở vùng đồi núi Angola cho thấy khả năng thích ứng và sáng tạo của Công Giáp và team. Mặc dù điều kiện thời tiết khắc nghiệt và môi trường không thuận lợi, họ vẫn kiên trì nghiên cứu và áp dụng kỹ thuật trồng lúa thành công. Điều này không chỉ thể hiện sự nỗ lực không ngừng nghỉ, mà còn khẳng định khả năng vượt qua khó khăn và thử thách. Khi Công Giáp giới thiệu với bác chủ đất về việc Việt Nam là một trong những quốc gia xuất khẩu gạo hàng đầu thế giới, anh không chỉ quảng bá thành tựu nông nghiệp Việt Nam, mà còn tạo ấn tượng mạnh mẽ về khả năng và kinh nghiệm của người Việt trong lĩnh vực này. Điều này giúp nâng cao uy tín và sự tin tưởng của bác chủ đất đối với dự án của Công Giáp. Việc Công Giáp giải thích chi tiết các quy trình trồng lúa và kỹ thuật chăm sóc đã giúp bác chủ đất hiểu rõ hơn về sự công phu và phức tạp của cây lương thực này. Sự chia sẻ này không chỉ làm tăng tính minh bạch, mà còn thể hiện sự chuyên nghiệp và tận tâm của Công Giáp trong việc phát triển nông nghiệp bền vững. Bác chủ đất và bác trưởng bản Mai Ala đã rất ngạc nhiên và cảm phục trước sự tài giỏi và tinh thần nhân đạo của người Việt Nam.
Việc Công Giáp và team không ngừng tìm tòi và thử nghiệm những loại cây trồng mới để đem lại ấm no cho người dân bản địa đã để lại ấn tượng sâu sắc cho bác chủ đất. Đây là một minh chứng rõ ràng về lòng nhân ái và sự cống hiến của người Việt. Bằng cách chia sẻ những thành tựu và nỗ lực của mình, Công Giáp đã tạo thiện cảm lớn đối với bác chủ đất. Bác chủ đất không chỉ thấy rõ được tiềm năng và tính khả thi của dự án, mà còn cảm nhận được tấm lòng và mục tiêu cao cả của Công Giáp là giúp đỡ người dân bản thoát khỏi đói nghèo. Sự cảm động và sự ủng hộ của bác chủ đất là một yếu tố then chốt trong việc thuyết phục họ bán lại mảnh đất. Công Giáp đã thành công trong việc xây dựng niềm tin và sự ủng hộ của bác chủ đất người Bồ, từ đó tiến gần hơn đến mục tiêu giúp đỡ người dân bản Mai A-la thoát khỏi đói nghèo và phát triển bền vững. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem hết video. Nếu thấy video này hay ý nghĩa, xin vui lòng cho mình xin một like và nút đăng ký kênh nhé. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.